Chào ngày mới các bạn, hãy cùng thức dậy và chuẩn bị cho một ngày du xuân cùng Phương và gia đình nha. Dưỡng ẩm đã rồi chúng ta sẽ cùng make up. Phương đang sử dụng Caviar Cushion của Sambizo, chân nái của mình đó. Đầu tiên là về thiết kế của em nó, màu sắc cực lạ, ấn tượng. Nhìn hoa văn xem, đậm nét hoàng gia. Cùng mở ra xem bên trong ra sao nha. Thiết kế cushion bên trong cũng cực kỳ ấn tượng với hoa văn hoàng gia trên nền xanh và đương nhiên là cushion có đi kèm bông mút tán kem. Caviar Cushion Sambizo được tạo nên từ bảng thành phần nhiều dưỡng chất nuôi dưỡng làn da từ sâu bên trong, lành tính, mùi hương dễ chịu. Về chất kem thì em nó sẽ để lại trên da chúng ta một lớp nền trắng hồng, mỏng mịn tự nhiên mà vẫn che được phần lớn các khuyết điểm trên mặt. Phương khá là lười chút nên là thường chọn những cái sản phẩm nào tích hợp được nhiều tính năng. Và cushion này của Sambizo lại đáp ứng đủ, vừa làm nền, vừa cấp ẩm, lại vừa làm kem chống nắng nữa. Và cuối cùng ta sẽ được lớp nền finish trắng nhẹ tự nhiên, mỏng mịn mà vẫn che được phần lớn các khuyết điểm. Xin khoáng nào, Phương có test độ chống nước và thấy là kem nền không bị dây ra bông tẩy trang nha mọi người. Ok, giờ chúng ta sẽ phủ phấn và hoàn thành các bước make up còn lại nào. Bằng một lý do ngốc nghếch nào đó, Phương đã quên mang theo bộ cọ về nhà. Tuy vậy thì trong cái khó lo cái khôn, Phương bất đắc dĩ dùng tay và bông mút để hoàn thành các bước make up còn lại. Trong đó thì khó nhất có lẽ là make up mắt. Sau khi mà dùng tay, Phương còn dùng thêm cả bông mút tán đều phấn mắt để không bị vón mảng và tạo độ blend chuyển màu đẹp hơn. Và đây chính là make up look cuối cùng ngày hôm nay. Cùng đi chơi thôi nào. Đây chính là lớp nền của Phương với Sambizo Caviar Cushion sau 5-6 tiếng leo đèn hùng mà vẫn không bị xuống tông nhiều, mà không bị đổ dầu nhiều đâu mặc dù là nay trời nắng lắm các bạn ạ. Highly recommend mọi người dùng nha.